Ireland. Official name, Ireland. Form of government, constitutional democracy. Capital, Dublin. Population, 5,068,050. Money, euro. Official languages, English and Gaelic. Area, 26,592 square miles, 68,890 square kilometers. Major mountain ranges, Magilly, Cuddies, Reeks, Wicklow Mountains. Major rivers, Shannon, Liffey, Boyne, Moy, Barrow. Geography. Ireland is an island nation on the westernmost edge of Europe. It is the continent's second largest island, after Great Britain. The Republic of Ireland occupies 80% of this landmass, while a large chunk of land in the north is part of the United Kingdom. Ireland is known for its wide expanses of lush green fields. In fact, its nickname is the Emerald Isle. But there are also large areas of rugged, rocky landscape. About 15,000 years ago, Ireland was completely covered by thick glaciers. The movement of these giant sheets of ice stripped the soil, leaving huge tracts of flat, limestone pavement. The Midlands and west coast of Ireland are dotted with damp peat bogs, the soggy remains of dried-up ancient lakes left by the glaciers. Ireland's highlands rise mainly in the southwest, often ending at sheer cliffs that plunge thousands of feet into the Atlantic Ocean. People and culture. Ireland is a nation of storytellers. The tradition dates back to Celtic bards, who would record and recite the country's history. Many famed writers come from Ireland, including 4 winners of the Nobel Prize for Literature. The Irish also excel in music and sports. Nature. The Irish have a great affection for nature and rural life. The country's first coins even featured pictures of animals. Low levels of development and pollution in Ireland have left most of the nation's open spaces relatively undisturbed. Did you know that there are no wild snakes in Ireland? The sea has stopped many animals common on mainland Europe from reaching the island. There are also only 2 wild mouse species, 1 type of lizard, and just 3 kinds of amphibians. Irish wildlife is protected by government conservation programs. To preserve natural habitat, the government has established 6 national parks and hundreds of national heritage areas throughout the country. Government and economy. The government of Ireland consists of an elected parliament, which makes the laws, and a president, who is head of state. The head of the government is the Taoiseach, pronounced Taoiseach, which means chief. The Taoiseach is the leader of the political party with the most parliament members. For most of its history, Ireland's economy has been based on farming and agriculture. But since the late 1950s, government efforts to attract business have turned the country from one of Europe's poorest nations to its second wealthiest. The amazing turnaround earned Ireland the nickname Celtic Tiger. History. Archaeologists think the first people to settle in Ireland arrived around 6000 BC. By 3500 BC, settlers were using stone tools to clear farmlands. Around 700 BC, a diverse and technologically advanced culture from Central Europe called the Celts began to settle the island. They would thrive there for nearly 2,000 years. In the 9th century AD, Viking invaders began raids into Ireland. They established settlements that later became some of the country's main cities, including the capital, Dublin. The Vikings and Celts fought often for 200 years until a battle in 1014 united the country. Peace broke down quickly though, and Ireland was divided into many kingdoms. In 1170, Norman Vikings who had taken control of England invaded Ireland and made it an English territory. In the early 1600s, England's official religion became Protestant while most Irish remained Roman Catholic. This would create tensions that would eventually lead to revolution in Ireland's independence. By the 1820s, British laws unfair to Catholics had sparked a mass movement for Irish sovereignty. In 1829, many of those laws were overturned, but Ireland still wanted freedom. In 1922, after violent uprisings, the Irish Free State was created within the British Empire.
In 1948, most of Ireland became an independent country, while 6 mainly Protestant counties in the northeast remained a British territory. Ireland, tên chính thức Ireland, hình thức chính phủ, dân chủ lập hiến, vốn, Dublin, dân số, 5.068.050, tiền, euro, ngôn ngữ chính thức tiếng Anh và tiếng Gaelic, khu vực 26.592 dặm vuông, 68.890 km vuông, các dạng núi chính, McGilly, Cadirig, Wicklow Mountain, các sông chính, Shannon, Liffey, Boy, Moy, Barrow, môn địa lý. Ireland là một quốc đảo ở rìa cực Tây của châu Âu, đây là hòn đảo lớn thứ hai của lục địa sau Vương quốc Anh, Cộng hòa Ireland chiếm 80% diện tích đất này. Trong khi một phần lớn đất ở phía Bắc là một phần của Vương quốc Anh, Ireland được biết đến với những cánh đồng rộng lớn xanh tươi, trên thực tế, biệt danh của nó là đảo Ngọc Lục Bảo. Nhưng cũng có những khu vực rộng lớn gồ ghề, cảnh quan núi đá, khoảng 15.000 năm trước Ireland bị bao phủ hoàn toàn bởi các sông băng dày. Sự chuyển động của những tảng băng khổng lồ này đã tước đi lớp đất, để lại những mảng đường lớn bằng đá vôi. Vùng Trung Du và bờ biển phía Tây của Ireland được rải rác bởi những vũng lầy than bùn ẩm ướt, tàn tích sũng nước của các hồ cổ khô cạn do sông băng để lại. Các cao nguyên của Ireland chủ yếu nổi lên ở phía Tây Nam, thường kết thúc ở những vách đá tuyệt đối sâu hàng nghìn feet xuống Đại Tây Dương, con người và văn hóa. Ireland là một quốc gia của những người kể chuyện, truyền thống bắt nguồn từ những người chơi bài Celtic, người sẽ ghi lại và kể lại lịch sử của đất nước. Nhiều nhà văn nổi tiếng đến từ Ireland. Trong đó có 4 người đoạt giải Nobel văn học. Người Ireland cũng xuất sắc trong âm nhạc và thể thao thiên nhiên. Người Ireland có một tình cảm lớn đối với thiên nhiên và cuộc sống nông thôn. Đồng tiền đầu tiên của đất nước thậm chí còn có hình ảnh động vật. Mức độ phát triển thấp và ô nhiễm ở Ireland đã khiến hầu hết các không gian mở của quốc gia này tương đối không bị xáo trộn. Bạn có biết rằng không có rắn hoang dã ở Ireland, biển đã ngăn chặn nhiều loài động vật phổ biến trên lục địa châu Âu tiếp cận hòn đảo, cũng chỉ có 2 loài chuột hoang dã, một loại thần lằn và 3 loại lưỡng cư. Động vật hoang dã của Ireland được bảo vệ bởi các chương trình bảo tồn của chính phủ, để bảo tồn môi trường sống tự nhiên. Chính phủ đã thành lập 6 vườn quốc gia và hàng trăm khu di sản quốc gia trên khắp đất nước. Chính phủ và kinh tế. Chính phủ Ireland bao gồm một quốc hội được bầu, ban hành luật và một tổng thống. Người đứng đầu nhà nước, người đứng đầu chính phủ là Taoiseach, phát âm là Taoiseach, có nghĩa là thủ lĩnh. Taoiseach là lãnh đạo của chính đảng có nhiều thành viên quốc hội nhất. Trong phần lớn lịch sử của mình, nền kinh tế của Ireland dựa trên nông nghiệp và nông nghiệp, nhưng kể từ cuối những năm 1950, những nỗ lực của chính phủ nhằm thu hút doanh nghiệp đã biến đất nước này từ một trong những quốc gia nghèo nhất châu Âu trở thành giàu có thứ hai. Sự thay đổi đáng kinh ngạc đã mang lại cho Ireland biệt danh con hổ Celtic lịch sử. Các nhà khảo cổ cho rằng những người đầu tiên định cư ở Ireland đến vào khoảng năm 6000 trước công nguyên. Đến năm 3500 trước công nguyên, những người định cư đã sử dụng các công cụ bằng đá để khai khẩn đất nông nghiệp. Vào khoảng năm 700 trước công nguyên, một nền văn hóa đa dạng và công nghệ tiên tiến từ trung tâm châu Âu được gọi là người Celt bắt đầu định cư trên đảo. Chúng sẽ phát triển ở đó trong gần 2000 năm, vào thế kỷ thứ 9 sau công nguyên. Những kẻ xâm lược Viking bắt đầu tấn công vào Ireland, họ thành lập các khu định cư mà sau này trở thành một số thành phố chính của đất nước, bao gồm cả thủ đô Dublin. Người Viking và người Celt đã chiến đấu thường xuyên trong 200 năm cho đến khi một trận chiến vào năm 1014 thống nhất đất nước. Hòa bình tan vỡ nhanh chóng và Ireland bị chia cắt thành nhiều vương quốc. Năm 1170, người Norman Viking, người đã nắm quyền kiểm soát nước Anh, xâm lược Ireland và biến nó thành lãnh thổ của Anh. Vào đầu những năm 1600, tôn giáo chính thức của Anh trở thành đạo Tin lành, trong khi hầu hết người Ireland vẫn theo Công giáo La Mã. Điều này sẽ tạo ra những căng thẳng mà cuối cùng sẽ dẫn đến cuộc cách mạng và sự độc lập của Ireland vào những năm 1820.
Luật pháp của Anh không công bằng đối với người Công giáo đã làm dấy lên một phong trào quần chúng đòi chủ quyền của Ireland. Năm 1829, nhiều luật đó đã bị lật ngược nhưng Ireland vẫn muốn tự do. Năm 1922, sau các cuộc nổi dậy bạo lực, nhà nước tự do Ireland được thành lập trong đế quốc Anh. Năm 1948, phần lớn Ireland trở thành một quốc gia độc lập. Trong khi 6 quận chủ yếu theo đạo Tin lành ở phía đông bắc vẫn là lãnh thổ của Anh.